Trong sự nghiệp xưng bá thiên hạ, nhờ tài năng và chí khí của mình mà Tào Tháo đã gây dựng nên cơ nghiệp nhà Ngụy. Để có được thành công như vậy, không chỉ có mưu kế mà phải có thực lực đối đầu ngoài chiến trường. Nhờ mến trọng người tài nên Tào Tháo đã thu phục về dưới trướng của mình không ít anh hùng hào kiệt, những võ tướng bất khả chiến bại. Một trong số đó phải kể đến Điển Vi. Nếu không vì thói ăn chơi của Tào Tháo mà bỏ mạng sớm thì có lẽ Điển Vi đã cùng ông đi đến ngày vinh quang cuối cùng. Điển Vi sinh năm 160 và mất năm 197, là tướng phục vụ dưới quyền quân Việt Tào Tháo thời Tam Quốc trong lịch sử Trung Quốc. Vào những ngày đầu khi Tào Tháo dựng ngọn cờ kêu gọi quần hùng nổi lên tiêu diệt quyền thần Đồng Trác, chấn hưng vương triều Hán Quốc, nếu như Tào Nhân, Tào Hồng, Hạ Hầu Đôn, Hạ Hầu Uyên là những người anh em họ hàng với Tào Tháo, thì Hứa Chử, Điển Vi là những mãnh tướng được Tào Tháo chiêu dụ về sau đó ít lâu. Với tài dụng nhân, anh hùng hào kiệt trong thiên hạ quy tụ dưới trướng của Tào Tháo kể không làm sao cho xiết, nên xin tạm dẫn nêu vài tên nhân vật tiêu biểu. Điều đáng nói ở đây là các mãnh tướng kể trên ngoài tài năng quân sự thì họ còn có thời gian dài bền bỉ hàng chục năm phục vụ dưới trướng của Tào Tháo, thậm chí cho đến đời con của Tào Tháo rồi mới mất hoặc nơi xa trường hoặc vì tuổi già, ngoại trừ Điển Vi. Hôm nay 4K Discovery sẽ cùng các bạn tìm hiểu về vị võ tướng vô cùng dũng mãnh này. Điển Vi, người Kỷ Ngô, quận Trần Lưu. Ông có tướng mạo khôi ngô, sức khỏe hơn người, có chí hướng, thích làm điều nghĩa hiệp. Trước khi đi vào con đường binh nghiệp dưới trướng của Trương Mạo, Trương Mạc, rồi cuối cùng là Tào Tháo, Điển Vi nổi lên vì một lần hành hiệp cứu bạn. Sự thể của câu chuyện này như sau. Điển Vi quen với Lưu Tính ở Trương Ấp. Lưu Tính và Lý Vĩnh ở Tuy Dương có hiểm khích với nhau. Cậy là người có quyền nên Lý Vĩnh đã rất nhiều lần gây gổ và chèn ép Lưu Tính, khiến Lưu Tính khổ sở cầu xin mà cũng không làm gì được. Đã nhiều lần Vĩnh cho người đến đập phá nhà cửa và lăng mạ Lưu Tính. Thấy kẻ bạo ngược coi trời bằng vung như vậy, Điển Vi nhận lời báo thù cho Lưu Tính. Lý Vĩnh từng làm quan ở Phú Xuân, trong nhà có lính canh rất khó hạ thủ. Điển Vi đánh xe chở gà, rượu, giả làm người đến thăm nhà Lý Vĩnh. Đợi khi cổng mở, ông cầm luôn đoàn đao xông vào đánh, chém giết Lý Vĩnh cùng vợ, sau đó ung dung đi ra khỏi nhà họ Lý. Nhà Lý Vĩnh gần chợ,
Những người trong chợ đều sợ ông. Có mấy trăm người đuổi theo ông nhưng không ai dám lại gần. Cứ như vậy Điển Vi đi ra được khoảng 40 dặm, gặp một nhóm người đuổi sát, bèn vừa đánh vừa lui. Cuối cùng ông cũng chạy thoát. Từ sau việc đó, nhiều người hào kiệt đã tìm đến làm quen với ông. Trong Tam Quốc diễn nghĩa, hữu tướng của Tào Tháo là Hạ Hầu Đôn bẩm rằng: tôi đi săn gặp Điển Vi đang đuổi hổ nhảy qua suối, nay tôi đem về dâng chúa công. Tào Tháo trông thấy tướng mạo khôi ngô, lòng mừng rỡ. Đôn lại nói: Điển Vi từng báo thù cho bạn, hàng mấy trăm người không ai địch nổi. Y sử dụng được 2 ngọn kích sắt nặng hơn 80 cân, cắp ngồi trên ngựa vung múa nhẹ như bay. Tào Tháo nghe nói vậy, bèn cho thử việc ngay. Lập tức sai Vi ra thử kích. Vi cắp đôi kích nhẹ nhàng, Vi lên ngựa múa tới múa lui. Binh lính ai cũng nấy trầm trồ khen hay. Bỗng bây giờ có một cơn gió to, lá cờ lớn trồng dưới trướng lung lay sắp đổ. Quân sĩ lại xúm xít ôm giữ không nổi. Điển Vi thấy vậy, từ trên ngựa nhảy xuống quát to một tiếng, đuổi quân sĩ lui ra, rồi một tay nắm chắc lấy cờ. Cột cờ đứng im phăng phắc giữa luồng gió lớn. Tào Tháo đắc ý nhận việc ngay, liền cởi tấm áo gấm đang mặc trên người mặc cho Điển Vi, lại cho thêm một con ngựa thực tốt và một bộ yên trạng. Điều này khiến tiếng tăm của ông ngày càng vang xa, nhiều người mến mộ và khâm phục. Sau khi Điển Vi đi theo Tào Tháo, ông được phân dưới trướng bộ tướng của Tào Tháo là Hạ Hầu Đôn. Nhờ lập nhiều chiến công, ông được phong làm tư mã. Năm 194, Tào Tháo và Lã Bố giao tranh ở Bộc Dương, bị Lã Bố mang quân vây áp 3 mặt. Hai bên giao chiến từ sáng đến chiều vài chục lần. Quân Tào vẫn không thoát ra được. Tào Tháo cử một toán quân Cảm Tử đi đầu phá vây. Điển Vi bắt Lã Thăm ra trận, bèn mang theo mấy chục người. Ông bảo quân lính mặc mấy lần áo giáp, không mang khiên che đỡ, chỉ dùng đoàn kích và trường mâu ra trận. Đúng lúc phía Tây nguy cấp gọi cứu viện, Điển Vi liền dẫn quân xông đến. Quân Lã Bố bắn ra nhiều tên. Ông vẫn xông lên phía trước, chỉ dặn thủ hạ khi nào quân địch còn cách 10 bước, rồi 5 bước thì nhắc. Khi được nhắc đúng tầm khoảng cách, Điển Vi cầm hơn 10 cây đoàn kích ném ra, liên tiếp trúng quân của Lã Bố. Quân Lã Bố sợ hãi phải rút lui. Tào Tháo nhân đó mang quân ra mở đường chạy thoát. Nhờ lập công này, Điển Vi được Tào Tháo phong làm đô úy, cho hộ vệ bên cạnh, mang theo 500 quân lính tinh nhuệ. Bản thân Điển Vi khỏe mạnh, quân sĩ trên dưới toàn là những người tráng kiện. Đội quân của ông xung trận thường lập nhiều công, vì vậy không lâu sau ông được thăng lên làm hiệu úy.
Năm 197, Tào Tháo mang quân đi đánh Trương Tú ở Uyển Thành, Nam Dương thuộc Kinh Châu. Khi Tào Tháo đến Dục Thủy thì Trương Tú đã ra đầu hàng. Tào Tháo bèn mở tiệc đãi Trương Tú. Trong tiệc, Tào Tháo lần lượt đi mời rượu. Điển Vi tay cầm rìu lớn đi kèn, thường giơ rìu lên nhìn chằm chằm vào người mà Tào Tháo mời. Vì vậy trong suốt buổi tiệc, Trương Tú và các bộ tướng khác không dám ngẩng lên nhìn Tào Tháo. Lại nói về Trương Tú, tuy cũng là một anh hùng hào kiệt, nhưng trước sức mạnh áp đảo bên phía quân Tào thì Trương Tú cũng phải theo lời mưu sĩ, bèn đem quân đi đầu hàng. Vui mừng vì chẳng phải tốn một hòn tên mũi đạn mà vẫn thu phục được thế lực của Trương Tú. Trong mấy ngày liền, Tào Tháo liên tục mở tiệc ăn mừng khao thưởng quân sĩ đôi bên. Một hôm Tào Tháo đang ngà say, định lên giường đi ngủ thì hỏi Tả Hữu rằng: trong thành có kỹ nữ hay không bay? Thì đứa cháu con của anh Tào Tháo là Tào An Dân biết ý, liền thì thầm vào tai Tháo bảo rằng: thưa chú, chiều qua cháu trông thấy ở cạnh quán xá có một người đàn bà 10 phần xinh đẹp. Cháu hỏi ra thì là vợ của Trương Tế, thím của Trương Tú. Tào Tháo nghe cháu nói thế, liền sai An Dân đem 50 giáp kỵ binh ra đòi vào bằng được. Được một lát binh dẫn vào. Tháo trông thì quả thực xinh đẹp. Hỏi họ chi thì người đàn bà thưa rằng thiếp họ Châu vốn là vợ của Trương Tế. Từ đó mỗi ngày Tháo cùng họ Châu vui thú, không tưởng gì đến việc khác nữa. Người đời bàn rằng chính vì bản tính háo sắc và đặc biệt là gái đã có chồng của Tào Tháo đã gây họa cho bản thân. Đặc biệt cũng từ việc này đã khiến Tháo mất đi một tráng sĩ giỏi nhất lúc bấy giờ là Điển Vi. Một hôm có người nhà mật báo rằng Tào Tháo dụ dỗ ăn nằm cùng Châu Thị bấy lâu. Trương Tú nghe tin đung đung nổi giận, nghiến răng bảo rằng: thằng giặc Tháo này nó làm nhục ta quá. Bèn cùng mưu sĩ tính kế giết Tào Tháo để mà rửa nhục. Chúng liệu rằng muốn giết Tào Tháo thì trước hết phải trừ Điển Vi, người dũng tướng hộ vệ bên cạnh Tào Tháo. Mà Điển Vi có sức địch muôn người, cùng đôi thiết kích trong tay thì lợi hại chẳng khác nào hổ mọc thêm cánh. Bấy giờ có thiên tướng là Hổ Sa Nhi, sức đội được 500 cân, một ngày đi được 700 dặm, cũng là một người tài, lên tiếng rằng: Điển Vi chỉ giỏi về đôi thiết kích, ngày mai chú công cho mời hắn đến uống rượu, cho rượu thực say hãy để về. Bây giờ tôi sẽ lộn vào trong đám quân đi theo hắn, lẻn vào trong phòng ăn trộm đôi kích thì không còn sợ gì nó nữa. Đêm hôm ấy Tào Tháo cùng họ Châu đang mải mê uống rượu ở trong trướng, chợt nghe bên ngoài có tiếng xôn xao cùng tiếng ngựa kêu. Tháo sai người ra coi xem có việc gì thì lính vào báo rằng quân Trương Tú đi tuần đêm. Tháo không còn nghi ngờ gì nữa. Đến canh 2 lại có tiếng quân reo cùng lửa cháy. Được một hồi thì 4 mặt lửa cháy bùng lên. Bây giờ Tào Tháo mới hoảng sợ, vội vàng sai gọi Điển Vi. Điển Vi say rượu đang ngủ, trong lúc mơ màng chợt nghe tiếng chiêng, tiếng trống và tiếng người reo hò, giật nảy mình vùng dậy, sờ đến đôi thiết kích thì đã không thấy đâu cả.
Ở ngoài thì giặc đã đến cửa rồi. Vì vội vàng giật lấy dao lưng của lính canh, chạy ra ở ngoài đã thấy vô số quân mã cầm giặt giáo dài đánh bừa vào trại. Vì phải nhất sống nhì chết mà lăn xả vào đám quân ấy, chém giết một lúc hơn 20 người, quân mã ấy mới chịu lui. Lại có quân bộ kéo đến, hai bên giáo mác tua tủa như ngọn lau. Mình Vi không một mảnh giáp, trên dưới bị vài mươi nhát đâm. Vi vẫn cứ lăn xả vào đánh, đao mẹ không dùng được. Vi bỏ đao, hai tay vớ lấy hai người làm khí giới, quăng đập một lúc chết 8-9 người. Giặc thấy thế không dám đến gần, chỉ đứng đằng xa bắn tên lại. Tên bắn như mưa, Điển Vi vẫn liều chết giữa cửa trại. Nhưng quân giặc đã kéo được vào cửa sau, Điển Vi lại bị một mũi giáo đâm trúng lưng. Vi kêu to lên một tiếng, máu chảy đầm đìa đầy đất rồi lăn ra chết. Điển Vi chết được hơn nửa giờ rồi mà không có ai dám đi ra cửa trước. Tào Tháo nhờ có Điển Vi chặn cửa trước nên thoát nạn chỉ được về Hứa Xương, nhưng mất người con trai trưởng là Tào Ngang và người cháu là Tào An Dân. Tào Tháo thương tiếc Vi vô cùng, sai lập đền thờ và bày bàn cúng tế, rồi nói với các tướng rằng: ta mất một con trưởng và một cháu yêu, nhưng không thương là mấy, chỉ thương khóc Điển Vi mà thôi. Hậu thế đánh giá trong Tam Quốc không cái chết nào đáng tiếc hơn cái chết của Điển Vi. Lữ Bố là người vô nghĩa, có bị giết cũng là nhân quả báo ứng. Quan Vũ trời sinh bảo thủ kiêu căng, sớm muộn gì cũng bị diệt. Trương Phi nóng vội trả thù mà sinh tàn bạo, bị chết cũng không oan. Cái chết của Điển Vi có thể hình dung rõ bằng hai từ bi tráng. Nếu như khi đó Điển Vi có thiết kích và chiến mã, tình thế chắc chắn sẽ thay đổi. Trong trận Uyển Thành bị tạo phản ấy, Tào Tháo cũng mất hai người thân. Song cái chết của Điển Vi làm ông thương tiếc hơn cả. Một dũng tướng có tài như Điển Vi chưa thể cùng quân chủ làm nên đại sự, nay đã phải hy sinh một cách đáng tiếc như vậy. Hậu thế đau lòng trước cái chết của ông cũng vì lẽ đó. Các bạn thân mến, nếu Điển Vi không ra đi quá sớm như vậy, chắc chắn những cuộc đụng độ thời Tam Quốc sau này sẽ hấp dẫn hơn nhiều. Video của mình đến đây cũng đã tạm dài, mình xin tạm dừng. Hẹn gặp lại các bạn trong những video sẽ được phát hành trên kênh lần tới. Thân ái chào các bạn.